Trung nghĩ là chắc chắn mỗi người chúng ta đều đã từng gặp, đã từng nghe khi mà bạn nói về những cái hành vi vô đạo đức hay là bạn nói về cái hành vi tham nhũng của quan chức đấy, thì có một cái nhóm nhỏ những cái người họ phản biện lại kiểu như thế này, là họ đặt ra cái câu hỏi là mày lên thử làm xem có ăn giống người ta không, hay là sau đợt dịch vừa rồi chẳng hạn, khi mà có một nhóm người ta lên án những cái người mà lợi dụng cái chức vụ và quyền hạn của họ để mà tiêm vaccine cho người nhà trước đấy, thì cũng sẽ có lại một nhóm nữa hỏi cái câu kiểu về moral authority là mày thì mày có lo cho người nhà trước hay không. Thì theo Trung, đây là một cái kỹ thuật sử dụng cái concept moral authority, cái thẩm quyền đạo đức khá là kinh điển, nhằm cố gắng dập tắt hoặc là đẩy cái người bình luận vào cái thế bị động, vào cái thế bị cô lập. Các anh chị và các bạn cùng trở lại với Hội đồng Cừu. Lại là mình đây, mình tên là Trung, là nghiên cứu sinh luật tại Đại học Victoria, Canada. Thì dạo gần đây, để tìm nguồn cảm hứng cho cái chuỗi video clip triết học đại chúng của Hội đồng Cừu đấy, thì Trung mới tình cờ tìm được một cái clip phim cũng có thể gọi là hài kịch đang rất nổi của nghệ sĩ Trấn Thành, có tên là Hẻm Cụt. Và ở trong tập 3 của bộ phim này đấy, thì có một nội dung, có một câu triết lý mà Trung thấy được nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần dưới những cái dạng, những cái hình thức khác nhau. Cái nội dung của nó là như thế này: suy luận chứ, tụi bay có sống ra cái giống ôn gì không mà tụi bay nói người ta? Mày là cái gì mà mày được quyền nói người ta vậy? Bản thân mình là cái gì mà tại sao mình được cái quyền đi nói người ta? Trước tiên cần phải khẳng định trước là Trung hoàn toàn hiểu cái thông điệp của nghệ sĩ Trấn Thành. Cái câu hỏi mà who are we to judge là một câu hỏi về mặt tâm lý học và thậm chí là về mặt triết học mà mỗi người chúng ta đều phải hỏi trước khi bắt đầu bước vào một cái cuộc tranh luận, một cái tranh cãi, một cuộc thảo luận hay là một cái drama nào đó. Vậy thì trong triết học đấy, cái câu hỏi này, những cái câu hỏi dạng này có thể gom lại thành một cái concept gọi là moral authority hay là thẩm quyền đạo đức. Vấn đề của Trung với cái lập luận này là nếu mà chúng ta bắt đầu đi xa ra, có nghĩa là chúng ta không chỉ nói trong cái nội dung của cái hài kịch của Trấn Thành nữa, mà chúng ta đi xa ra những cái thảo luận về văn hóa, xã hội, chính trị tại Việt Nam ấy, cũng có thể thấy là phương án sử dụng câu hỏi về cái tính thẩm quyền đạo đức của một người, rồi sau đó lại vặn vẹo họ khi mà họ đưa ra những cái quan điểm, họ phê phán một cái hiện tượng nào đó trong xã hội là highly problematic, có nghĩa là nó rất có vấn đề. Ví dụ thôi nhé, Trung nghĩ là chắc chắn mỗi người chúng ta đều đã từng gặp, đã từng nghe khi mà bạn nói về những cái hành vi vô đạo đức hay là bạn nói về cái hành vi tham nhũng của quan chức đấy, thì có một cái nhóm nhỏ những cái người họ phản biện lại kiểu như thế này, là họ đặt ra cái câu hỏi là mày lên thử làm xem có ăn giống người ta không, hay là sau đợt dịch vừa rồi chẳng hạn, khi mà có một nhóm người ta lên án những cái người mà lợi dụng cái chức vụ và quyền hạn của họ để mà tiêm vaccine cho người nhà trước đấy, thì cũng sẽ có lại một nhóm nữa hỏi cái câu kiểu về moral authority là mày thì mày có lo cho người nhà trước hay không. Thì theo Trung, đây là một cái kỹ thuật sử dụng cái concept moral authority, cái thẩm quyền đạo đức khá là kinh điển, nhằm cố gắng dập tắt hoặc là đẩy cái người bình luận vào cái thế bị động, vào cái thế bị cô lập, theo một cái kiểu tư duy là cái đạo đức của mày cũng không hơn ai đâu để mà mày có quyền nói người ta. Hiển nhiên Trung tin là quý khán thính giả của Hội đồng Cừu khi mà nghe cái câu này là đã phát hiện được hàng trăm là nói quá thôi, nhưng mà có thể nói là rất nhiều những cái kiểu ngụy biện trong cái lập luận kiểu như vậy. Tuy nhiên trong video clip này thì chúng ta sẽ không nói về ngụy biện, mà chủ yếu chúng ta sẽ giải quyết cái câu hỏi về thẩm quyền đạo đức, về cái moral authority. Vậy thì trong video này Trung nghĩ là chúng ta sẽ cố gắng giải quyết được 3 câu hỏi chính. Câu hỏi đầu tiên là liệu rằng cái hành vi phán xét đạo đức tự thân nó có phải là một cái hành vi sai trái hay không? Hiển nhiên là theo triết học. Câu hỏi thứ hai là các tôn giáo người ta nói gì về cái hành động phán xét người khác. Chúng ta sẽ phải đi qua cái phần này bởi vì Trung biết là trong những cái tôn giáo lớn thì có rất nhiều những cái điều răn, những cái giáo lý. Trong cái vẻ bề ngoài đấy, có vẻ như là các tôn giáo người ta yêu cầu là chúng ta không nên phán xét người khác ở mọi trường hợp. Và câu hỏi thứ ba là trong trường hợp mà chúng ta cần phải phán xét thì chúng ta phải phán xét, chúng ta phải hóng drama như thế nào mà nó sang chảnh như là một triết gia. Rồi vậy thì bây giờ đến với phần đầu tiên, chúng ta sẽ nói về bản chất của phán xét. Trước tiên có thể khẳng định là hầu hết những cái triết gia, từ những triết gia trong triết học Hy Lạp cổ đại cho đến phương Đông với đạo Khổng, thì có thể khẳng định là họ không có vấn đề gì với việc phán xét một con người hay là phán xét một cái hành vi đạo đức của con người. Cái kết luận này được chạm tới chủ yếu là bởi vì triết học nói chung cho rằng
con người là một loài động vật có đạo đức hay là có khả năng thực hành đạo đức. Cái khái niệm này chúng ta biết đến trong tiếng Anh với những cái tên như là ethical animals hay là moral creature. Vậy thì sau đó, cộng với cái khả năng tư duy và khả năng ngôn ngữ vượt trội so với tất cả những cái loài động vật khác, thì các triết gia thường mới đi đến một cái kết luận chung là cái năng lực thảo luận, năng lực thực hành và năng lực trao đổi về đạo đức của con người là biệt lệ và là độc nhất vô nhị trong tất cả các loài. Vậy thì khi mà phân tích ấy, thì các triết gia họ thường đưa ra 3 cái yếu tố. Yếu tố đầu tiên là cái khả năng ý thức của con người, hay cái khái niệm chúng ta gọi là consciousness. Sau đó là cái khả năng lý tính của con người, rationality. Và cuối cùng là cái sự tự chủ nhất định của con người so với cái cộng đồng mà họ đang sinh sống trong đó, gọi là autonomy. Vậy thì với 3 cái đặc trưng đó, rất nhiều những cái triết gia như là Immanuel Kant, Descartes hoặc là Thánh Thomas Aquinas, họ cùng đi đến một cái kết luận là con người là cái loài độc nhất, là cái loài duy nhất có cái khả năng thực hành đạo đức và thảo luận đạo đức cấp cao như vậy. Những người khẳng định, những triết gia khẳng định cái sự biệt lệ độc nhất này của con người thường được gọi là nằm trong nhóm Human Exceptionalism. Nhắc đến những cái khái niệm này để quý khán thính giả của Hội đồng Cừu có thời gian thì chúng ta có thể tham khảo thêm. Nhưng mà cái vấn đề, cái cốt lõi chúng ta muốn chứng minh ở đây là triết học cho rằng con người là một loài lý tính, con người là một loài có khả năng ý thức độc lập, và thêm vào đó nữa thì chúng ta có khả năng ngôn ngữ và truyền tải thông tin đã đến mức thượng thừa rồi. Mà đỉnh điểm của nó có thể nói đến những việc như là phao tin đồn nhảm hay là hóng drama đấy. Vậy thì với tất cả những cái nền tảng đó, chúng ta có thể thấy là những triết gia người ta đi đến cái kết luận chung là con người có một cái bản tính tự nhiên là họ sẽ tham gia vào quá trình tranh luận hay là thảo luận đạo đức ngay từ nhỏ. Câu chuyện nó cũng hết sức bình thường đó. Từ việc chúng ta gọi người này là người tốt hay là người xấu, từ việc chúng ta ngưỡng mộ hay là chúng ta khinh thường một người, từ việc chúng ta chơi chung hay là chúng ta muốn xa lánh một người chẳng hạn, thì tất cả những cái hoạt động đó là cái hoạt động mà thực hành và thảo luận về đạo đức. Nói chung đấy, thì một con người ta sẽ không thể sống hoặc là không thể phát triển trong một đời sống xã hội bình thường nếu họ không tham gia vào những cái quá trình thảo luận hay là tranh luận đạo đức. Nếu mà họ chưa từng nghĩ rằng hoặc là trao đổi với người khác rằng là hành vi này là hành vi đúng, hành vi này là hành vi sai, làm việc này thì tốt hơn làm việc kia, người này thì đáng khâm phục, người kia thì lại đáng khinh, người này thì đáng học hỏi và người kia thì không nên là một cái tấm gương. Vậy thì toàn bộ quá trình thảo luận đó, chúng ta chưa nói đến cách thực hiện nó như thế nào, đều được xem là những cái thực hành đạo đức vô cùng tự nhiên của loài người. Và quan trọng hơn nữa, những cái thảo luận như vậy, những cái phán xét như vậy, mặc dù là về một con người hay là về một hành vi, thì nó vẫn là cái cơ sở, vẫn là cái nền tảng để cho một người ta có thể học hỏi, người ta có thể nhận biết điều gì là xấu, điều gì là tốt, thế nào là công bằng hay thế nào là bất bình đẳng, và điều gì nên làm hay là điều gì không nên làm. Vậy thì đến đây chúng ta có thể kết luận là theo triết học, cái hành vi phán xét, mặc dù có thể là phán xét đời sống của một con người hay là hành vi của một con người đi chăng nữa, thì tự thân nó không phải là một cái hành vi sai trái. Tuy nhiên hiển nhiên cái việc mà chúng ta thực hành phán xét như thế nào hay là chúng ta hóng drama như thế nào thì nó lại là một câu chuyện khác mà chúng ta sẽ bàn đến ở cuối của video. Vậy thì với những cái thông tin bước đầu như vậy, bây giờ chúng ta đi đến phần thứ 2 của video là các tôn giáo có thật sự dạy chúng ta không nên phán xét, không được phán xét hay không. Đến cái thời điểm này thì Trung nghĩ là các khán thính giả của Hội đồng Cừu đã bắt đầu đặt câu hỏi rồi. Bởi vì có vẻ như là các khán thính giả của Hội đồng Cừu đều là những người nghiên cứu rất kỹ về tôn giáo, có thể là Phật giáo, có thể là Công giáo. Vậy thì câu hỏi đặt ra là tại sao những triết gia họ lại cho rằng phán xét là bình thường, trong khi tôn giáo mà mình đang nghiên cứu, mình đang theo đuổi thì lại nói là không nên, không có. Trong giới hạn hiểu biết của Trung về hai cái tôn giáo phổ biến nhất tại Việt Nam là Công giáo và Phật giáo, thì Trung không nghĩ là cả hai tôn giáo này đều kêu gọi chúng ta không thực hành phán xét hay là không có những cái thảo luận về đạo đức, về hành vi đạo đức của người khác. Ví dụ nhé, nếu mà bạn theo Công giáo thì Trung biết chắc chắn cái câu sẽ nhảy lên đầu tiên trong đầu của chúng ta khi mà chúng ta nói về vấn đề phán xét người khác sẽ là cái câu nằm ở Matthew 7:1. Cái câu đó ghi nhận là do not judge or you will be judged. Nếu nói về Phật giáo đấy, ít nhất là Phật giáo đang được thực hành tại phương Tây nhé. Trung nghiên cứu khá nhiều về Phật giáo nhưng mà nó là ở phương Tây. Còn Phật giáo ở phương Đông thì sẽ có những cái thực hành khác. Thì hầu hết những người theo Phật giáo ở bên này, người ta sẽ được dạy một cái gọi là non-judgmental. Có nghĩa là chúng ta không nên hay thậm chí chúng ta không được phán xét về người khác, về hành vi của một người khác. Bởi vì như vậy sẽ dẫn đến những cái hệ quả khác. Tuy nhiên theo cách đọc, cách nghiên cứu của Trung đấy, thì những cái lời dạy này, những cái điều răn này, người ta có những cái ẩn ý sâu xa đằng sau đó
mà không nhất thiết là đang khuyên bạn theo nghĩa đen rằng bạn không được nói về bất kỳ ai hay là về bất kỳ hành vi gì. Dẫn chứng của Trung là gì? Đối với Công giáo đi thì chúng ta có ở Matthew 7:1 thì sẽ có cái lời răn là bạn không được đánh giá hay là không được phán xét người khác. Nhưng mà chỉ cần chúng ta đi xuống vài dòng thôi, ở Matthew 7:6 và Matthew 7:15, chính Chúa Giêsu nói là gì? Là do not give what is holy to the dogs, nor cast your pearls before swine. Có thể thấy ở đây là cái thuật ngữ dog cũng như là thuật ngữ swine là chó và con lợn, con heo đấy, đều là những cái thuật ngữ dùng để nhục mạ mà nó tệ nhất ở cái thời điểm đó. Và trong Kinh Thánh, trong Cựu Ước lẫn Tân Ước thì chúng ta có thể thấy là cái việc phán xét nó diễn ra rất thường xuyên, không chỉ bởi Chúa Giêsu mà còn bởi rất nhiều những cái nhân vật khác nữa. Ít nhất theo cách Trung hiểu đấy, cái mà Kinh Thánh nói không phải là anh không được phán xét, không được phản biện hay là không được chỉ trích người khác. Những hoạt động như vậy là vô cùng bình thường, bởi vì Kinh Thánh cho thấy là những cái hoạt động đó hoàn toàn được chấp nhận. Cái vấn đề mà bị lên án ở đây, cái vấn đề mà Chúa dặn dò con người ở đây là gì? Là anh không nên có một cái tinh thần, một cái ý thức, một cái nhân sinh quan không lành mạnh về sự vượt trội đạo đức của mình so với tất cả những người xung quanh, so với người mà anh đang chỉ trích. Cái khái niệm mà được các nhà thờ bên này hay giảng là the unholy sense of moral superiority. Vậy thì theo Trung, trong Công giáo đấy, không phải là chúng ta bị cấm, không phải là chúng ta không được đấu tranh, không phải là chúng ta không được phê phán, không phải là chúng ta không được phán xét những cái hành vi đạo đức hay là một cá nhân về cái đạo đức của họ, bởi vì chúng ta phải làm tất cả những cái việc đó chứ, đó là chúng ta đấu tranh cho công lý mà. Nhưng mà cái điều chúng ta cần tránh đấy là chúng ta không giữ trong lòng một cái sự tự tôn cho rằng mình tốt hơn những cái người mình đang phán xét ở mọi mặt. Mình sẽ là hiện thân của đạo đức, của chính nghĩa, của công lý, của nhân dân, còn tất cả những người khác là hiện thân của ác quỷ, của thế lực thù địch. Đó là cái thứ quan trọng nhất mà Trung nghĩ là Công giáo muốn nhắc nhở những tín đồ, những giáo dân của họ. Tương tự như vậy đối với Phật giáo, mặc dù người ta thường hay hiểu là trong Phật giáo, người ta thường hay giả định là trong Phật giáo sẽ khuyên chúng ta là không nên nói xấu, hay thậm chí là không nói về chuyện của người khác. Nhưng mà Trung nghĩ là những cái hành vi can thiệp, những cái hành vi nói xấu về cuộc sống của người khác, nó sẽ rất khác với việc là bạn có đủ thông tin để đánh giá, để nhận xét, để phê phán, để lên án, hay thậm chí là tranh đấu để mà đòi quyền công bình. Có một cái thuật ngữ của Phật giáo bên này, người ta gọi là liberated judging, tức là chúng ta phán xét nhưng mà chúng ta ở một cái tâm thế là điềm đạm, thấu hiểu và không vướng mắc. Thì thực hành của liberated judging nó được dựa trên các khái niệm là upeksha, có thể dịch ra tiếng Anh là equanimity hoặc là non-attachment, mà chúng ta có thể hiểu là sự bình thản, sự điềm đạm, một cái tâm trí mà cân bằng, không vướng mắc. Có thể thấy cái khái niệm upeksha này hoàn toàn khác với lãnh đạm. Trong lãnh đạm đấy, tức là chúng ta không quan tâm, chúng ta buông bỏ hoàn toàn mọi thứ cũng như là mọi cảm xúc trên đời. Và cái tư tưởng lãnh đạm nó sẽ dẫn đến cái việc là chúng ta không can thiệp, chúng ta không thảo luận, chúng ta không muốn nói bất kỳ vấn đề gì về những cái vấn đề chính trị xã hội hay là về những cái bất công đang xảy ra. Còn sự điềm đạm, cái sự không vướng mắc trong tâm trí mà Phật giáo muốn dạy đấy là mong muốn giúp cho con người có một cái khả năng nhìn ở một cái góc nhìn nó rộng hơn, có thể giúp cho những người thực hành người ta nhìn xuyên suốt toàn bộ tình huống mà không bị những cái định kiến, không bị gắn kết với bất kỳ cái nhóm nào trong cái cuộc thảo luận đó. Vậy thì thực hành upeksha cho phép chúng ta đánh giá, cho phép chúng ta phán xét. Vấn đề ở chỗ là trong quá trình đánh giá, trong quá trình phán xét đó, chúng ta có giải phóng mình khỏi được những cái định kiến, giải phóng mình khỏi được những cái thiên cực của chán ghét, thù hận, ràng buộc hay là những cái cảm xúc tạm thời hay không. Nếu mà chúng ta có thể phán xét mà ở một cái tâm trí cân bằng, không vướng mắc, thì Phật giáo vẫn cho rằng cái phán xét đó là phán xét đúng. Và làm được như trên thì chúng ta sẽ gọi đó là liberated judging. Vậy thì bây giờ đến với phần cuối cùng, chúng ta sẽ tìm hiểu thử xem phán xét và hóng drama như triết gia là như thế nào. Trung nghĩ trước tiên nếu mà chúng ta trở lại cái khái niệm liberated judging đấy, thì chúng ta sẽ có một cái nền tảng tương đối rõ là chúng ta nên làm thế nào khi mà bắt đầu phán xét, khi mà bắt đầu đánh giá một con người hay là một cái hành vi đạo đức nào đó. Tuy nhiên câu chuyện đó thì là của Phật giáo, của tôn giáo. Bây giờ nói đến những cái kỹ năng của các triết gia khi mà họ phán xét thì là họ làm gì? Nói về triết học, chúng ta lại bắt đầu với Aristotle. Thì ông mới nói là chúng ta cần hiểu về cái hành vi phán xét, judging, hay là một cái phán xét đạo đức nào đó, judgment, là sản phẩm của hai thứ. Thứ nhất là cái khả năng lý trí và khả năng lập luận, reason.
Và thứ hai là sự tự do về ý chí đúng nghĩa của một con người, hay còn gọi là free will. Đáng tiếc là đôi khi con người hiện đại người ta đưa ra một phán xét mà người ta không có cả hai thứ, không có cả reason lẫn không có cả free will. Một trong những cái ví dụ khá rõ tại Việt Nam là cái kiểu mà chúng ta phán xét đôi khi chỉ bởi vì chúng ta thấy rằng dư luận người ta đang phẫn nộ thì chúng ta phán xét theo. Cái lý do, cái nền tảng để phán xét này rõ ràng nó không có cả reason và cũng không có cả free will. Trong cái quyển Rhetoric của Aristotle, quyển 1, thì bác này mới bảo là tất cả những cái cảm xúc từ định kiến, thương hại, giận dữ hay là những cái cảm xúc tương tự khác, nó sẽ là cái rào cản lớn nhất, cái nền tảng lớn nhất gây ảnh hưởng đến một cái phán xét đúng. Thì một cách hết sức là hiển nhiên, đối với Aristotle, điều quan trọng nhất là chúng ta cần phải bỏ được những cái tạp niệm này khi mà chúng ta bắt đầu phán xét. Đồng thời, để thể hiện cái free will của mình thì cái người phán xét người ta cũng phải tự mình cân nhắc, tự mình xem xét thông tin, và quan trọng nhất là tìm đến những người cho chúng ta thông tin chứ không phải cho chúng ta quan điểm. Mình nghĩ một trong những vấn đề lớn nhất của những cái drama showbiz tại Việt Nam hiện nay, cũng như là những cái thảo luận chính trị Việt Nam hiện nay, kể cả lề phải lẫn lề trái, là chúng ta đang tìm đến những người đưa ra quan điểm của họ để chúng ta thỏa mãn cái cảm xúc của bản thân, chứ thật sự chúng ta không đi tìm thông tin hay là tìm tri thức để từ đó có thể đưa ra một cái phán xét đúng. Thì nó ngắn gọn là cái phán xét sai là cái phán xét khi mà chúng ta tìm đến cảm xúc nhiều hơn là chúng ta tìm đến cái facts, cái sự thật. Tiếp cận cái cách hiểu này của Aristotle, Trung nghĩ là rất có lợi. Bởi vì nếu phân tích theo cách này thì chúng ta sẽ thấy là kết quả của những cái phán xét cũng như là những cái hành vi sau đó của cộng đồng Việt Nam thường luôn có vấn đề, là bởi vì như vậy. Bởi vì chúng ta đang tìm kiếm cái cảm xúc hơn là chúng ta đang tìm kiếm cái sự thật, hơn là chúng ta thu mình lại tìm hiểu những cái thông tin để tự mình có thể đưa ra một cái quyết định cho chính mình. Vậy thì đó là cái cách tiếp cận cổ điển của triết gia Hy Lạp cổ đại. Bây giờ chúng ta cũng có thể nhắc đến một triết gia đương đại ngày nay, và Trung cũng đang muốn nhắc đến là Daniel Dennett, là một triết gia Hoa Kỳ. Thì với ông này các bạn có thể tham khảo cái quyển có tên là Intuition Poems and All the Tools for Thinking. Thì một cái quyển sách mà nó mang hơi hướng xếp hép một tí, nhưng mà nó cũng có những cái chất triết học trong đó để chúng ta trải nghiệm. Một trong những cái kỹ thuật đầu tiên mà ông đề nghị chúng ta làm khi mà chúng ta phán xét đấy là chúng ta cần phải xác định trước chúng ta có đang muốn tìm kiếm hay đang muốn xác thực một cái sự thật nào đó hay không. Chứ cái mục tiêu phán xét của bạn không nên là chiến thắng, không nên là chinh phạt cái người mà chúng ta muốn phán xét. Dennett sẽ nói rõ hơn những cái kỹ thuật phán xét trong cái quyển sách này. Nhưng mà cái ý tưởng quan trọng nhất của ông về cái việc thực hành phán xét về đạo đức về một con người đấy là chúng ta đừng nên nhìn vào quá trình phán xét đạo đức hay phán xét một con người như là một trận chiến có thắng có thua. Một cái hiện tượng mà Trung thấy là rất phổ biến hiện nay. Theo ông thì bởi vì chỉ khi mà chúng ta loại bỏ được cái tư duy là chúng ta đang tham gia vào một cái cuộc chiến chính nghĩa, mà chúng ta là bên đại diện cho chính nghĩa, khi mà chúng ta phán xét, khi mà chúng ta đánh giá một con người hay là một hành vi đạo đức, thì khi đó chúng ta mới thật sự học hỏi, chúng ta mới thật sự thu thập được những cái thông tin, những cái tri thức mới, và từ đó quan trọng là giúp ích được cho cái quá trình thực hành đức hạnh của mình, cũng như là đóng góp vào cái sự phát triển chung của xã hội. Còn nếu mà chúng ta tiếp tục giữ cái quan niệm cho rằng khi phán xét một người, khi đánh giá cái hành vi đạo đức của một con người thì bản thân mình là đại diện cho công lý, cho chính nghĩa, rằng chúng ta phải đạt được một cái chiến thắng tuyệt đối trước cái người mà chúng ta đang phán xét, thì bản thân chúng ta sẽ không học được bất kỳ cái bài học đạo đức nào hết. Và cái người phán xét cũng tương tự như vậy, họ rơi vào thế thủ, họ cũng không tiếp thu được bất kỳ bài học nào hết, và vì vậy toàn bộ xã hội sẽ không có thêm được cái bước tiến nào đáng kể. Vậy thì bây giờ kết luận lại, theo Trung, cân nhắc những cái tư liệu về tôn giáo, cân nhắc những cái tư liệu về triết học, Trung có thể khẳng định là việc phán xét đạo đức, phán xét cái hành vi hay phán xét cá nhân một con người theo triết học là một điều hoàn toàn bình thường. Thậm chí nó còn được xem là một cái thực hành đạo đức cần có để mà chúng ta có thể phân biệt được điều gì tốt, điều gì xấu, cái gì đúng, cái gì sai, và từ đó đóng góp tiếng nói chung cho xã hội. Nếu nhìn nhận cái vấn đề này, những cái cáo buộc hay là những cái lập luận như là như mày cũng làm vậy, hay là mày là ai mà mày phê phán người ta, được sử dụng rất nhiều ở trong những cái thảo luận chính trị Việt Nam đấy, là hoàn toàn vô căn cứ và sai lệch nếu mà chúng ta sử dụng cái khung triết học để mà chúng ta đánh giá nó. Tuy nhiên, cũng các tôn giáo, cũng các triết gia nói với chúng ta là
cái việc đánh giá, cái việc phán xét một con người, một cái hành vi đạo đức của một con người là một cái hoạt động mà chúng ta cần phải học, chúng ta cần phải hoàn thiện. Ví dụ như là Công giáo thì khuyên chúng ta không nên có một cái lòng tự tôn, không nên có một cái gọi là moral superiority khi mà chúng ta phán xét người khác. Phật giáo thì khuyên chúng ta là nên thực hành cái Upekkha. Chúng ta cần phải giải phóng mình khỏi những cái định kiến, những cái thiên cực, những cái vướng mắc trước khi mà chúng ta thực hiện cái việc phán xét người khác. Và thật ra thì triết học cũng đưa ra những cái lời khuyên khá tương tự như vậy. Vậy thì chân thành cảm ơn quý khán thính giả, các anh chị các bạn đã dành thời gian xem đến hết cái video này. Trung rất hy vọng là cái video này mặc dù nói về triết học, mặc dù nói về tôn giáo, nhưng mà nó cũng đưa ra một số cái quan điểm, một số cái thông tin để mà chúng ta có thể áp dụng trong cái đời sống thường nhật, cũng như là những cái thảo luận về đạo đức, những cái thảo luận về chính trị tại Việt Nam. Một lần nữa, chân thành cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.